I saw your videos on the YouTube, so I think that's fine. Yep. Yeah, basically just that just for when you want to. Sometimes I talk a little bit fast, and sometimes the student revisit the video and then they re-listen the whole conversation so they have a better idea. Sometimes I'm not sure did this is one of the feedback I got is during our conversation like this, the audio potentially could be a bit grainy. It's not very clear, but when they re-watch the video, somehow it's clearer. So there's that. Okay. Just 2 seconds. Let me just bring down my note. And now I'm gonna ask you properly again. How are you today? I'm fine. How about you? Uh, I'm a bit busy today. I'm not gonna lie, I'm a bit tired, but getting there. Just that is just my daily routine. But I'm happy to be here anyway. So. Um, okay, first of all, just want to do you have any specific topic that you want to talk today? Or you just want me Mm, to keep continue and ask you question? So, Actually, I have no idea uh, right okay, now. that's fine. So I'll just ask you a question. So can you please tell me what is your objective to learning English and what is your initial thought when you sign up for ABVN? Mm, I come from a university that people very confident and speaking English very fluently. Yep. Uh, yeah, as the first time I come to my university, I was so insecure with my English skills. So I think I need to practice and study more to yeah. Yep. And my friends, my classmates, is also a student of ABBN, and she suggests me that I can join the project as a student. So Yep. that's why I am here. Right. Why do you what do you mean when you say you feel insecure about your English? Can you give me some example? Um, I come from the middle part of Vietnam, and I have a strong accent in here. I'm come from Nghệ An, and I study English by myself for a long time before Okay, I go to impressive. yeah before I go to a class or a club. I mean a team to improve my English. So I have a bad memories that when I come to universities and this was the first English class here, and I when I stand up and speak something, I don't remember exactly what did I say, but there are a lot of friends look at me and ask me again, what did you say? And that make me feel so nervous because I bring a lot of my um, Vietnamese accent to English. Yeah. Not really. I've been here. I've been in Australia for I don't know more than 10 years. I don't know. I don't remember exactly how long, but there are a lot of people that live in here still have Vietnamese accent when they speak English. So
don't feel bad about it. Just a side note. No, I mean I bring Nghệ An accent to English. Like, have you ever heard about have you um Thailand's people speak English, and I could say I speak like that. Yeah, so I and then after this class I go to my homes and record my voice and try to listen. And I think I agree with them. And then I watch some videos on YouTube and try to repeat to them. Yeah, that's the way I learn English. Honestly, I'm not sure. I couldn't hear any an accent from you, to be honest. I've just, yeah, I don't recognize that. But anyway, just move on. Is sometimes I think your accent is a bit, it sound nice and it clear to understand. So that is the main part that we want when you speak English. So you want to be clear. An accent is like it's not really matter. I from my in my opinion, the accent that is a bit hard for other people to understand is Indian accent. I'm not sure. I maybe get into a lot of trouble. Indian accent, and Chinese accents, and some like when people speak in Vietnamese, um, the Vietnamese people would, but when they speak English, it's not really clear, and I'm not sure how to say. Um, but for all of the Vietnamese people out there, when you hear a person, they say when they speak English, if they have the accent of Vic Lick in there, they know right away that person is Vietnamese, and there's no wrong in there. Um, okay, so you should want to come reverse back a bit. I want to ask. So you're saying that you learn English by yourself. What do you mean by that, and how can you achieve that? I'm quite surprised, to be honest. Before I sign up to a class in like a center of English in Hanoi, I just go to YouTube and choose some videos and do studying. Hmm. Um, Sometimes I heard some bad words and I I repeat them, but I didn't realize it. Yeah. I think learning English from videos helped me a lot. Hmm. Yeah. From my Um, ex Yeah, well, from my experience, I also learn English by myself. So this is what I'm coming with, or this is what I'm drawing out from my experience. So learning from the video, listen to podcast, listen to audiobook, it gives you a lot of vocabulary. But if you do not speak, like how you, or if you not use it in a normal conversation, just like how you talk to me right now, is sometimes it bad for you as well. It make you, you don't have the ability to form an argument. You have a lot of, somehow you have a lot of vocabulary, but you do not know how to connect it all together. yeah. Yeah, it's kind of like that. Um, so this is why I'm doing this. By the way, in the beginning, I have a lot of vocab in English, and during the time I'm teaching here, I have to learn myself. Uh, First of all, ask the right questions. Second after that is learning how to form the argument, or form use my vocabulary and form into a sentence and saying in a way that makes sense to you guys. So I cannot do.
expose myself to you fancy words, and I try to explain it to you as simple as possible. Well, it challenge anyway. Also it depends on the topic. If the topic is quite a bit tough, you talk about well physics or geology. Oh my God, I have to be. I froze myself quite a lot of time. Yeah, but with easier topic, which I talk about a lot, is it make my life a bit easier. But I want to push myself a bit far from there. Um, so by the way that you're saying, I got a feeling, this is just my opinion only, that you lack of confidence in general, not by lack of confidence in just speaking English. Yes, I don't know how to explain, but I feel like when the first time I come to my college, I feel like I'm not belong to here, and actually I'm an extrovert person, and I do a lot of activities. I have a lot of friends when I was high school students, uh, but I don't know why when I moved to Hanoi and uh, become a new student here, I feel like I'm not belong to this city, not belong to my university. Yeah, You sound a bit sad, and I feel sad for laughing right now. I don't know how to explain, but yeah, yeah, yeah. Yeah, I got a similar feeling as well. Remember when I first moved to Australia, I got the same feeling. To be honest. So how do you manage the change, and do you still at the moment do you still lost, or is better, or Well, I think it's better. I also made some new friends here, and they help me a lot. Yeah, my university is Diplomatic Academy of Vietnam, and almost students here want to be a diplomat after graduation. But at that time, I have no idea for my future job, and my high school teachers, she tells me that I see you have I see you good at social science subject. You could try this major. And yeah, I agree with her, and I choose my universities. Uh, but when I come to here, uh, I don't know. Yeah, I feel like I'm not belong to here. Simply. right? Okay, so what do you think you're gonna do about it? This is a Mm, really hard question. This I know this is a really hard question. Should want to ask you. actually, I already have a plan. After graduation, I also work and study another university. It's about communication, and yeah, I want to be a reporter or a journalist after my graduation. Yeah, and after my graduation, I will study another major in another university. Just one, just want to be clear that I understand you correctly. So now you want to graduate first. After Yeah, that, you want to start to work, and currently you want to work at a reporter or a journalist. And when you got a job at a journalist or a reporter, you're gonna learn, keep continue to learn in the background,
from at a different university. Why is that? In Actually, in what field are you gonna learn about? um, actually, my majors right now is international relation in Asia Pacific regions, and I'm quite good at. I mean, I have a good score in my first major, uh, but um, I don't think I will become a diplomat after my graduation. And so maybe you know, I, so maybe I will study another major that I feel I could be myself. It sounds like you're in a tough time at the moment. And why do you think that you need to complete the major or the degree that you currently learn? Why don't you change it now? Why change it later? Mm, because uh, my university just like uh, just for just like the the students want to be a diplomat, and my favorite one is from another university, and Mm. I'm not allowed to move to another university. Right. So it's only allow you to move to different universities after you complete, and then you enter a different entry exam again to get to your university. Is that what you're trying to say? No. Mm, yeah, yes. Okay. I'll just say something that is gonna be a positive a bit. Sound like a bit downward. You speak really clear, and the thing that good about you is that you don't have a lot of you pause when you think it should be. In the amount of from you is like it's still there, but it nearly is. From my opinion, it's pretty good. So that is the positive at the moment that I can give you, that you cheer you up for a bit. Um, so at the moment, is there any topic that you learn at the university that you want to talk about, but you have nobody to talk about? Uh, um, I um, so can I ask you one question? Sure, That all good. what do you think about why do wars between country happen? Can you clarify that question again? Why do wars between countries happen? That why the country fight to each other? Right. Like That's a very vague question, and I can answer. It just depend on what kind of angle that you want to look about. So, do you have some word that you want me to talk about? Because different country have different word, and different word have different meaning behind it. So you could just I can answer you, but your question is very vague, and it's really hard for me to answer that. But I'll just give you, for example, let's say go way back to the history.
war between country happen is just one country want to take over another country because of their resource. Sometimes it's the resource, sometimes it's just because of their religion, sometimes because of population, a lot. Uh, So at the moment, you can talk about the war in Ukraine, Russia. You can talk about the war between Israel and Palestine. But I can only answer you the thing that I think about, not about the truth of it, because well, it have layer, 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 layer of the reason why they fight with each other. from my knowledge I learned from university, Hmm. uh, there are three ways to explain the reasons of all the wars. Yeah. Uh, there, to explain the reasons, there are three theories were introduced. Hmm. All of them is based on human nature, like because people believe human create nations and nations create the world. The first theory is realism. People believe um, human was like human are born evil. Like I, it mean nhân chi sơ tính bản ác in Vietnamese. Yep. Yeah, according to these views, humans naturally love power, and the only way to maximize their power is dominate or destroy other nation. And the second is liberalism, and people believe humans are born to be good, and people naturally want to cooperate and connection. Yeah, and the first theories explain to all the world why country were together. And I all I want to say is the my knowledge I learned from my school. I don't hate them. It's not really negative, but I feel like I am not become a diplomat or researcher after my graduation. That's right. I'll give you my opinion about the first and the second, but the third, this is the first time I heard about it. Could you please re-explain the third theory to me? The third theory is let me. The third in Vietnamese we call it chủ nghĩa kiến tạo. Uh, contract constructivism, which say human actions depends on the how they or a nation see themselves. For example, in a classroom, students see themselves as a student, and teacher see themselves as a teacher, and that's how the class or the words function. Like, Let me just have a quick look. oh, I'm not sure I will be banned or not because politics is Nah, it's fine. I don't think anybody listen to our conversation. It's just um, internal. But anyway, I think the third theory it should belong to the second theory. The third theory is just like it just mentioned that people should be cooperate to each other, which is basically the second theory. The second theory is human deep down human is are born good. Um, and it's just that
because I've listened to a lot of book and they only mention about the two theory. First theory is people are born evil. The second theory, people are born good. I think is both of them are correct, not wrong. It's just similar. Let's say, for example, you when a cat being born at a cat, it should behave like a cat. Nobody teaching them how to become a cat. Does that make sense? Like for Yes. example, a chicken. When a chicken hatch itself, it just become a chicken itself. It have a gene itself. It's follow all the way like from revolution. It should build into their DNA. Their DNA is just some kind of a I'm not sure the correct way to say it, but their DNA is just a piece of memory. So when the chicken being had or a human being born, it should extract the detail out from that DNA or that memory, and it should behave like that in some way, not all the time. Sometimes, if for example, just like people, even though we are born and we behave similar at how our DNA, but we learn from our mistake and we have the capability to learn from our mistake and we improve from it. And the funny thing is like human are not changed over time in the last couple of thousand years, which invent a lot of tools to make our life easier and expose ourselves to less dangerous. So by saying that, so when you was born, you can see that some people have malfunction. I'm not sure that I should say malfunction. Like their DNA is have some kind of build in recognize the world that they are born to be in the world just to destroy everything, and all the people are born in the world to help build everything. Does that make sense? Yeah. If it's a bit hard, you can tell me. I can speak in Vietnamese just to make it easier. You can speak Vietnamese. I understand all word, but I'm not sure. Không sao. Tại vì giống như là khi mà em sinh ra á, tại vì cái gene của em á thì nó sẽ thường thường nó cũng nó sẽ phân ra hai loại. Một á là em có xu hướng suy nghĩ em muốn phá hủy tất cả mọi thứ và em thì cái đó là một hướng, rồi cái hướng sau là khi người ta sinh ra trong cái gene của người ta nó có một cái hướng là hướng người ta về một cái thiện. Cái đó What? là cái đó là pure natural luôn á. Cái đó là giống như là em hoạt động, nếu mà em sinh ra mà em cư xử theo vậy là em cư xử hoàn toàn theo kiểu bản năng, đúng không? Tại vì giống thì Mm. cái đó là em cư xử hoàn toàn bản năng, nhưng mà con người á thì sinh ra nó có một cái điểm khác biệt so với là động vật á, là mình đã born ra như vậy, nhưng mà mình học hỏi được từ Mm. những cái khuyết điểm của mình, và những cái này á nó đã trải qua rất là nhiều năm để gọi là mình build up kiến thức á. Tại vì theo những cái loài mà khi mà sinh ra á, mà muốn chiếm đoạt hay là muốn phá hủy tất cả mọi thứ á, thì nó chỉ có một cái chiều hướng là đi xuống thôi. Em nhìn lịch sử á, thì giống như là chiến tranh của Genghis Khan nè, rồi triều đại Tam Quốc diễn nghĩa nè, thì em cứ thấy á, cứ nếu mà chiến tranh kẻ mạnh ức hiếp kẻ yếu, kẻ mạnh ức hiếp kẻ yếu, nước mạnh cứ đánh nước yếu, thì sau một thời gian á thì cái mô hình nó sẽ tàn lụi, nhưng mà nó tàn lụi theo theo từ bên trong, nó crumble từ từ. Tại vì nếu mà em rule theo cái cách mà sử dụng quyền lực á, thì
em rule theo cái kiểu fear, thì cái fear như vậy á thì từ từ em sẽ tạo ra một cái gọi là em không có tin tưởng mọi người xung quanh em, là em từ từ em cô lập bản thân em. Lúc đầu thì em có thể rất là mạnh, em cực kỳ mạnh, nhưng mà sau một khoảng thời gian sẽ lúc nào cũng sẽ có một người khác mạnh hơn em là take over. Nhưng nếu mà em khi mà em sinh ra mà em born rồi em behave theo cái kiểu mà em xây dựng, em không có destructive á, thì cái mô hình cái xã hội lúc nào em cũng đi lên. Tại vì em biết là em cái đó em rule không có phải là em rule theo quyền lực, em rule theo kiểu giúp đỡ mọi người. Thì khi mà em giúp đỡ mọi người á thì cái nền tảng xã hội em nó càng ngày nó càng build up lên thôi. Cái này á là cũng giống như tiến hóa của Darwin vậy á. Có nhiều bạn ngồi cãi là thế này thế nọ thế kia, không cần cãi, cái này nó lịch sử nó đã chứng minh luôn rồi, nên không có cần là phải cãi làm gì hết trơn. Đúng không? Đúng không? Thì cái này trong thế giới động vật á, cái nếu mà em coi trong cái The Chimp Empire á, cái này là một cái nhóm khoa học, người ta bỏ hết gần mười mấy 20 năm ra để người ta quan sát một cái bầy, anh không biết cái chim á, là anh không biết dịch cái tiếng Việt là gì, giống như kiểu khỉ đột gì á. Thì họ coi ra những cái con mà khỏe mạnh nhất trong bầy đàn á không bao giờ trở thành một cái cái này anh gọi là trưởng làng á, gọi là leader pack á, cái gọi là cái con leader, cái con chim leader của cái bài đó đó, thì thường gọi là trưởng làng. Những cái con mà sử dụng quyền lực để mà cai quản cái đàn đó không bao giờ trụ được lâu. Nhưng mà cái con á mà biết negotiate peace giữa con này với con kia á, thì cái con đó đi giữ chức rất là lâu. Đúng không? Đó, thì thêm một cái cho nó dễ hiểu nữa là khi mà em trẻ ra, khi mà em đẻ thì khi mà em đẻ em sinh ra em lớn lên, ví dụ như người đi thì cái khoảng thời gian mà em khỏe mạnh nhất á là khoảng 20 30. Không, cái này nói cho dễ hiểu là giống như khi mà em đánh trong UFC á, đúng không? Thì lúc nào cũng sẽ có một cái người là bất bại, nhưng mà em bất bại trong một cái khoảng thời gian nào đó thôi thì em sẽ già. Cái vấn đề là cái vấn đề tuổi tác luôn, rồi cái vấn đề là cái vấn đề sinh học, là em sẽ già, mà khi em già rồi cũng sẽ có thằng khác nó lên, nó mạnh hơn em, và em đánh nó. Nếu mà em cocky, mà em cư xử mà bố láo, mà cứ vậy hoài á, thì không sớm thì muộn cũng có thằng khác nó khỏe hơn, nó đập em xuống à. Anh nói gì vậy, hiểu không? Ừ. Thì đó, thì cái này là thì đó, cái đó là cái cách mà anh nhìn nhận như vậy. Thì people are born, khi mà người ta sinh ra tốt đúng, khi người ta sinh ra xấu cũng đúng luôn, không có cái nào sai hết đó. Nhưng mà anh vẫn nhấn mạnh là một điều là mình là loài người, là mình có khả năng là mình học, và mình suy nghĩ và mình học từ những cái sai lầm của mình, để mình tiến hóa và mình phát triển cho nên nó tốt hơn. Hy vọng là như vậy. Thật ra Nó là cái thứ ba thật ra là cái thuyết thứ ba là cái kết hợp giữa cái thuyết thứ nhất với cả là thuyết thứ hai. Để mà giải thích cái thuyết thứ ba thì người ta thường dùng cái cụm từ bản sắc với cả là ừ, kiểu như là tự tự gọi là tự identify mình so với những cá thể khác, nhưng mà một quốc gia tự nhận thức họ là với một quốc gia khác là mình khác ở cái điểm gì. Ví dụ như là Việt Nam thì tự nhận thức mình là chưa chưa phải là một nước lớn và đang ừ, hướng tới là một cái cường quốc tầm trung, và nếu mà ở trong khu vực thì sẽ có những cái quốc gia kiểu người ta sẽ phát triển và người ta sẽ có đóng những cái vai trò riêng ở trong từng cái khu vực đấy. Ví dụ như là Trung Quốc ở châu Á thì bọn em được học thì bọn em gọi Trung Quốc là Big Power, là kiểu là ừ, một cường quốc ấy. Còn Singapore hay là Indonesia hay là Malaysia thì bọn em gọi nó là um, kiểu cường quốc tầm trung. Thì mỗi cái vị trí, mỗi cái tên gọi thì nó sẽ đại diện cho cái chức năng với cả là nhiệm vụ khác nhau.
Ờ, thì em nghĩ là cái thứ nhất với cả là cái thứ hai là kiểu để bổ sung với cả là hoặc là mình có thể dùng cái thứ ba để giải thích cho hai cái còn lại. Ok. Anh thì trường dạy cho em thì biết vậy thôi, nhưng mà anh thì anh vẫn stand cái rail của anh là anh chỉ có hai cái thuyết, thứ nhất cái thứ hai thôi. Mà thường thường á thì nếu mà em nói như vậy á thì em, theo suy nghĩ của em á, là một nước thì làm sao mà cái nguyên nhân nào hoặc là nhờ đâu và mà một nước nó phát triển cực kỳ mạnh, cực kỳ nhanh so với một nước khác. Ừm, ừm, ở cái phần mà bọn em được học là bản sắc thì là cái cách mà cái nước đấy thứ nhất là người ta tự nhìn nhận bản thân là người ta nhìn thấy là ở ở nước của họ là họ có tài nguyên, họ có nhân lực dồi dào, ờ, và từ tài nguyên thì có thể phát triển về kinh tế, và ngoài sức mạnh cứng như là quân đội các thứ thì người ta ờ, phát triển sức mạnh mềm. Thì đấy em nghĩ là cũng là đấy là một cái cách để chỉ là một cái cách để người ta giải thích tại sao cái nước đấy phát triển. Ừm, anh nghĩ thì cái đó nó hơi Hơi lý thuyết đúng không? cái đó cái theo anh nghĩ thì cái câu trả lời đó nó trả lời cho có. Cái đó cái câu trả lời đó giống như là mình chưa mình chưa biết là mình làm sai từ đâu á, và mình trả lời cái câu đó để cho nó qua thôi. Tại vì giống như á, thì em nói vậy, giống như em coi, ví dụ như em coi Nhật, em coi Singapore này, hai nước đó người ta đâu có quyền lực, người ta không có tài nguyên, người ta cũng không có quân đội mạnh nữa. Xin lỗi, lấy lại. Nhật có quân đội mạnh nhưng mà họ phát triển từ trong cái nước của người ta luôn, nhưng mà Nhật với Singapore, hai cái nước đó thực sự không có tài nguyên, không có gì hết, nhưng mà họ phát triển kinh tế rất là nhanh, rất là mạnh. Nhưng mà trong cái hồi thế chiến thứ hai á, cái quân đội của họ cũng không có yếu đâu, đúng không? Nhưng mà thôi, xuống cái đó thì thôi, anh nghĩ anh phải ve xe đi. Sợ. Nói chung anh cũng sợ, giống như nhiều khi nói mấy cái mà anh không có sợ, anh chỉ sợ em dính rắc rối thôi. Ừ. Ok, còn vấn đề gì em muốn hỏi nữa không? Chắc là em cũng chưa nghĩ ra. Không thì Yến hỏi là anh khoan, đáng lẽ anh phải hỏi là anh trả lời vậy có rõ không? Dạ có, em hiểu được ạ. Ok. Không hiểu được rồi, anh có kiểu là thường thường khi mà anh hỏi cái câu đó là anh không biết là anh có trả lời, khi mà anh trả lời như vậy anh không có biết là anh đã trả lời được cái câu hỏi mà em muốn hiểu hay không á. Dạ có, em hiểu được ạ. Em Ok. kiểu như là em hiểu được những gì câu À, trả lời của anh với cả tại hiếm khi nào mà anh có một bạn mà hỏi anh về cái vấn đề này lắm. ờ, tại vì em đọc cái profile của anh trước khi mà nói chung là em có thói quen là em sẽ trước khi buổi học thì em sẽ vào đọc qua profile trước thì em thấy anh có nghe podcast về politics thì em cũng thử tò mò em hỏi xem. Ừ. Không, anh chỉ cái vấn đề anh thắc mắc ở đây là lý do tại sao em hỏi thôi, chứ anh trả lời là một cái chuyện khác, là anh muốn tò mò là tại sao em hỏi về cái câu đó. Ừm, bởi vì em tức là có những cái vấn đề em muốn thảo luận hơn với cả là một ai đó nhưng mà ở trường thì bạn em nó bảo là quá đủ rồi, không muốn nghe, không muốn nói cái này nữa, có thể nói cái gì mà nó nhẹ nhàng hơn được không, thì ở trường em lại không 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 tìm được ai để mà có thể thảo luận về những cái vấn đề này. Ừ. Không, anh cũng có một bạn là cũng có một bạn khác thì nhiều khi hay nói chuyện, cũng có hai bạn luôn, một bạn là nói chuyện về luật với anh, còn bạn là nói chuyện về bên thuế hoặc là bên
investing, nhưng mà cái bạn đó anh không có thu âm. Thì giống trường hợp giống như em vậy thôi, thì anh lên đây dạy tiếng Anh là một chuyện, mà thì kiểu em muốn có một người để em thảo luận về mấy cái vấn đề này vẫn được, anh không có ý. Nhiều khi anh cũng vẫn vui, tại vì anh cũng không có ai nói chuyện gì vấn đề hết, anh nghe cũng rất là nhiều, nhưng mà nhiều khi nói vậy nó vẫn vui, là nhiều khi anh giải thích á, anh biết được là anh bị lủng chỗ nào để anh về anh coi lại, nó vẫn hay. Thì nếu mà em muốn thảo luận với anh thì ok, thoải mái, không có chuyện gì hết. Ừ. Rồi còn có vấn đề gì em muốn thảo luận mà em không em không có ai để nói nữa không? Ừm, chắc là còn nhiều nhưng bây giờ thì em chưa nghĩ ra. Ok. Ủa mà anh không biết là khi mà em làm assignment như vậy, lần đầu tiên anh mới có một bạn học bên gọi là cái gì ta, em nãy em nói là social science, để sau này em trở thành diplomat. Mà này anh cũng có thắc mắc là diplomat là làm cái gì em? À, kiểu như là sẽ như kiểu ở trường em, nếu mà sau khi tốt nghiệp thì mọi người sẽ thường sẽ chia ra làm hai hướng. Một là Ừ. sẽ thi vào Bộ Ngoại giao, kiểu làm việc cho government, hoặc là làm ở trong mấy cái đại sứ quán. Thì Ừ. đa số thì thường là ừm, em không biết là những cái cô chú mà ở ở cái tầm gọi là ở trên tivi ấy, thì cô chú có thì đã học những gì, với cả là đã thấy như nào, nhưng mà đa số là sinh viên vừa mới ra trường thì sẽ kiểu làm ở trong mấy cái viện nghiên cứu, rồi là kiểu dự báo tình hình các thứ, Ừ. rồi chủ yếu là bàn giấy, rồi ờ, kiểu xử lý giấy tờ đấy ạ. Ừ. À. Cái thường thường cái danh mục mà chán nhất là cái danh mục về xử lý giấy tờ. Vâng, tức là hiện tại thì em cũng đang đi đi thực tập, thì kiểu như là cái việc mà em phải làm và lặp đi lặp lại nhiều nhất là viết văn bản, kiểu viết giấy mời, rồi là viết công văn báo cáo, thì tất cả đều có cùng một form, và bọn em phải sửa như thế nào đấy để cho cái văn bản đấy nó chuẩn chỉnh, nó đúng từ cái dấu chấm cho đến dấu gạch ngang, cái số hiệu, tức là phải phải đúng như thế. Thì em Ừ. kiểu cũng không, em thấy kiểu cái công việc này nó cũng không không phù hợp với em lắm, kiểu Ừ. vậy. Nghe chán thiệt. Thường thường anh mới vô làm công ty anh cũng phải làm vậy á, nhưng mà anh làm thì anh chơi hơi hơi mất nết như người ta, là viết mấy cái anh viết mấy cái script á để cho nó chạy tự động á, thì thay vì những người khác thì người ta phải đánh ra, còn anh bấm mấy cái script nó tự động nó bắn chữ ra, xong nó tự nó bày ra luôn nguyên cái Word, rồi chạy match kiểm tra, rồi kiểm tra nhiều khi giống công ty của anh lâu lâu kiểm tra budget á, bây giờ người ta vẫn budget theo kiểu mà lộn, nói budget ở đây là kiểu nhiều khi có một số dự án á, cái số tiền nó hơi sai á, thì người ta kiểm tra là người ta chỉ kiểm tra theo từng dự án thôi, mở cái dự án lên để coi coi trong đó là chi sao coi có đúng không, có hư gì không. Anh thì có cái hướng là tao biết cái số liệu mà lấy ở đâu ra, lấy ra kiểu nó tự động luôn á. Nhưng mà nhưng mà để đạt như vậy á, để đạt được cái trình độ như vậy á, thì anh vẫn phải làm cái nhiệm vụ admin. Lúc đầu vô anh vẫn phải làm cái nhiệm vụ admin để anh coi là ờ, cái số liệu này điền nó nằm ở đâu trong hệ thống, rồi lúc đó sau đó anh mới lấy ra. Thì nhờ cái lúc làm admin á, mới vô anh làm admin, rồi sau này anh mới biết là nó nằm ở đâu, anh kéo ra nó dễ. Ừ. Còn em thì anh Ví không dụ biết. Còn em thì anh không biết. cái rồi em ví dụ như là ờ, kế hoạch, một cái dự thảo kế hoạch, thì cái số hiệu nó là KH chấm kế hoạch chấm cái gì đấy viết tắt, nhưng mà nếu mà là một cái giấy mời thì sẽ phải là GM, không phải là dấu chấm nữa mà Ừ. là dấu gạch ngang. Thì thực ra chắc là em cũng chưa làm đủ lâu để thấy được cái sự
kiểu vui vẻ hay là cái thú vị ở trong cái công việc này, nhưng mà Ừm, kiểu em cũng không prefer làm bàn giấy lắm. ừm. Hông, đúng đúng thiệt, tại vì anh theo anh làm đó giờ cái chuyện chán nhất là làm bằng giấy, là cứ làm lặp lại. Cái việc mà vui nhất ở khi mà anh làm là anh ngồi anh phá hệ thống á. Anh viết ra mấy cái script để nó tự động á, thì làm cái đó anh cảm thấy nó vui hơn. Xong rồi làm cái đó xong rồi anh làm nhanh hơn, làm nhanh xong rồi vẫn quay lại làm tự động tiếp. Tại có một số phần khi mà tự động như vậy rồi thì nó vẫn còn một số cái khác để thủ công để mình làm. Đó. Thế nên làm Ừ. sao mà lúc lúc mà anh mới học đại học ấy ạ, thì làm sao để anh kiểu tìm được cái, không hẳn là tìm được, làm sao anh biết được là cái công việc hoặc là cái ngành học mà anh đang làm là cái công việc mà anh yêu thích, kiểu như em thì em thấy hiện tại nó cũng hơi hơi mơ hồ với cả là kiểu cái lựa chọn của em. Anh thì anh không có suy nghĩ theo cái kiểu mà công việc của anh ưa thích. Cái suy nghĩ của anh là, nói chung anh không nghĩ là anh có đi theo đám đông nữa, tại anh là thường thường á, là anh lấy dài anh nuôi ngắn. Khi mà anh làm cho công ty vậy á, thì anh vẫn làm một số dự án ở ngoài của anh để anh có thu nhập thụ động, thì để anh xây dựng một cái gì đó nó nằm ở ngoài cho nó nhỏ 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 đó. Nhưng rồi xong anh vẫn làm công ty, tại vì được một cái á, làm những cái dự án ở ngoài nhỏ nhỏ khi mà em đang build up cái asset của em á, thì cái nguồn thu nhập ở bên ngoài của em vô nó sẽ không có gọi là ổn định, nó sẽ có lúc lên lúc xuống, lúc lên lúc xuống. Nhưng mà khi mà em làm cho công ty á thì được một cái là em có thu nhập ổn định, thì anh giữ như vậy á, anh vừa làm ở công ty anh vừa làm ở ngoài. Rồi xong rồi làm ở ngoài thì nhiều khi anh cần thời gian để anh build up database, hay là anh cần phải học cái gì thêm á, thì anh về anh học thêm ở ngoài thì để anh làm thêm, rồi vẫn làm trên công ty. Rồi khi nói chung á, làm ở trên công ty anh vẫn có một số cái strategy để anh leverage cái position của anh nữa. Tại vì em làm khi mà mới vô anh làm là anh làm gọi là high performance, nhưng mà sau này rồi em làm vô, ví dụ như bất cứ một cái industry nào cũng vậy, thì em làm vậy sau khoảng thời gian em sẽ có kinh nghiệm. Khi mà em có kinh nghiệm vậy á thì một là trong công ty nó sẽ có một số vị trí mở ra để promote em lên. Hai á thì nó không có, thì nếu mà ví dụ như công ty em nó quá nhỏ thì em có thể nộp hồ sơ em xin do công ty khác lớn hơn để làm cái vị trí cao hơn. Kiểu Nó tùy vào cái cách mà em sử dụng cái kinh nghiệm của em để em gọi là gì, bàn, hoặc tiếng Anh nó gọi là negotiate your position. Ừ. kiểu Thì em đang có một vấn đề là kiểu em bị thích quá nhiều thứ cho nên là kiểu em cũng không biết là sau này em sẽ nên phát triển theo hướng nào, kiểu vậy. Em nhưng mà gần đây thì em thấy là em khá là thích kiểu ngôn ngữ với cả là những kiểu những cái tin tức thì em tự nhận thấy là em nắm bắt với cả là hiểu thông tin khá là nhanh, nên em đang nghĩ ừ. đến việc là học thêm về một cái bằng về phóng viên hoặc là kiểu truyền thông đa phương tiện Ừ. để kiểu. Anh thì anh không có ý kiến về ví dụ mà em thích nhiều thứ tốt chứ đâu có gì đâu. Nếu mà em thích nhiều thứ có nghĩa là em curious, lúc nào em cũng muốn học hỏi, và em lúc nào em cũng muốn bản thân của em tốt hơn, thì cái đó là một cái chuyện tốt. Chỉ khi nào mà em cảm thấy em không muốn thích cái gì, em không muốn làm gì nữa, lúc đó em mới question em, hiểu không? Nhưng mà tại vì anh á, thì anh suy nghĩ, anh theo cái hướng của anh suy nghĩ là anh cũng thích rất là nhiều thứ, nhưng mà anh phải làm theo để mà anh có một cái nguồn thu nhập tự động á. Khi mà anh không làm nữa thì anh vẫn có thu nhập, thì để anh có thể theo đuổi những thứ mà anh thích làm hơn.
Nhưng mà để làm cái đó thì em phải cần có một khoảng thời gian để em build up. Nếu như mà em sinh ra một trong gia đình khá giả thì em có thể may mắn hơn người khác, thì em có thể em theo đuổi những cái đam mê của em. Nhưng mà anh thì anh sinh ra một cái gia đình không có được giàu, cho nên thì anh phải đi theo con đường khác nó dài hơn, nhưng mà tại vì anh phải tính nhiều thứ nữa. Anh không có chơi theo kiểu risky move được. Kiểu Thì em thật ra thì em cũng thế, thời gian em thấy thời gian em cũng có hạn cho nên là em chỉ kiểu cố gắng để tìm ra một cái lĩnh vực nào đấy để mình đặt mục tiêu và mình kiểu theo đuổi nó. Và trước khi mà em thành công ở một cái lĩnh vực nào đấy thì em sẽ tạm thời gác lại những cái sở thích khác. Kiểu ừm, em thích vẽ tranh một ít rồi, thích viết một ít rồi, thích nhiếp ảnh một ít kiểu kiểu vậy. Thì nếu nếu mà có điều kiện thì theo đuổi tất cả thì không là vấn đề, nhưng mà thời gian của em cũng có hạn, kiểu nguồn lực cũng thế, cho nên là em đang cố để tìm ra một cái lĩnh vực nào đấy mà em có thể theo đuổi và kiểu ừm, xây dựng nó thành một cái gì đấy lớn hơn trong tương lai. ừm. Cái này thì anh không biết, nhưng mà khi mà anh nghe podcast trong những cái người mà người ta thành công á, người ta vẫn hay nói là nếu hiện tại em chưa có gì thì em tập trung vào một cái thứ mà em cảm thấy mà em giỏi nhất, để em để em đạt được cái vị trí cao trong cái lĩnh vực đó. Ờm, với lại á, khi mà em làm cho một cái vị trí nào đó, em phải coi coi là em có khả năng phát triển trong vòng 5 năm, 6 năm, 10 năm tới không. Nó là như vậy đó. Rồi cố gắng để đạt được tới mục tiêu, chứ nếu mà bây giờ em làm cho một cái vị trí mà em cảm thấy em không có đi đâu được hết đó. Ví dụ như anh đi, anh làm trong một cái vị trí mà anh học hết rồi, anh biết hết rồi, anh viết hết tất cả các cái script để nó tự động hóa, để nó làm cho công việc nhanh hơn. Anh chia sẻ với công ty mà công ty vẫn để anh làm trong một cái vị trí đó, không có thăng chức cho anh, ok là anh đi. Mà một khi anh đi thì anh bảo đảm công ty lỗ. Anh nói gì dễ hiểu không? Ừ. Thì đối với trường hợp của em thì anh không biết em sẽ xử lý như thế nào, tại vì anh có nhiều, hiện tại thì anh có nhiều lá bài để anh, không phải nói là nhiều lá bài thì anh, tại hiện tại anh cũng có tính nhiều thứ lắm, tại anh cũng có nhiều thứ xảy ra rồi. Thì hiện tại bây giờ trong cái priority, trong trong cái công việc của anh bây giờ, tiền không phải là cái top priority. Cái top priority của anh đó là công ty để cho anh thoải mái anh làm cái công việc của anh, kiểu để cho anh một cái không gian riêng, vậy thôi. Rồi tiền thì sau. Nhưng mà mỗi năm vẫn phải kiểu, mỗi năm vẫn phải có cái gì đó kiểu để cho anh có gọi là nhu cầu, để anh đưa ra nhiều cái sáng kiến cho công ty, chứ còn không là anh ngưng tại đó à. Anh không có đẩy ra thêm nhiều cái sáng kiến nữa. Nó dễ hiểu không? Ờ. Thì còn trường hợp của em thì anh không biết, tại vì mỗi người sẽ có một cách nhìn khác nhau, anh không thể nào mà anh lấy cái góc nhìn của anh ép em vô được. Ừ. Thì nghe nó vậy, nó nghe rồi em tự rút ra bài học của em nha. Ừ. Với lại á, là anh không biết sao, em nên cái này á, là cái này là anh cảm thấy anh đang lacking nè anh. Em nên surround xung quanh em với những cái người bạn mà nó có chất lượng á. Ừ. Thật ra thì kiểu cái nhóm bạn em chơi thì cũng có một số bạn đang đi thực tập trái ngành rồi, với cả Ừ. các bạn cũng bây giờ ở Việt Nam đang ngừng tuyển công chức ấy ạ, cho nên là kiểu cũng rất là khó để các bạn kiểu thi Ừ. tuyển hay là làm đúng ngành, bởi vì là hàng năm cái số lượng tuyển vào NGO hoặc là đại sứ quán thì thường không được nhiều.
cho Ừ. nên là các bạn cũng đang đi thực tập trái ngành. Ừ. Nghe cũng hơi nói chung anh cũng không biết sao, anh nghĩ là anh không nên đưa cái ý kiến của anh vô trong vấn đề này, anh nghe anh biết vậy thôi. Ờm, anh để coi, nãy anh đang tính hỏi gì tự nhiên cái anh quên. Ủa mà em đang học trường gì vậy? Tại anh Em nghe tiếng học Anh ở thôi nhưng mà anh không biết tiếng Việt là gì. em học ở Học viện Ngoại giao. Học viện Ngoại giao. Ủa học viện ngoại giao đầu vào như thế nào em? Ừm, Bọn em thi có nhiều hình thức xét tuyển ạ. Kiểu, ờ, bọn em thi như là em thi bằng điểm trung học phổ thông. Ừm. Thì, kiểu, từ đầu thì em học tiếng Anh ở trường, xong rồi, em thi khối toán văn Anh. Thì, em học tiếng Anh ở trường cũng không nghĩ là vào đây mọi người, kiểu, giỏi tiếng Anh thế. Em chỉ, kiểu, học ở trên, kiểu, sách vở rồi là giấy bút các thứ thôi chứ, kiểu, cũng không tập trung vào nghe nói, cho nên vào đây thời gian đầu em khá là ngợp. Ừm. Bữa anh cũng có nghe một số, nào không phải ở Việt Nam nhưng mà mấy bạn ở bên nước ngoài á, là ví dụ như cái trường của bạn á, hoặc là đang cấp 3 là mấy bạn đang top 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 luôn. Cái này những cái năm về trước thôi nha, chứ không phải mấy năm gần đây. Thì khi mà họ đang ở trong top trong cái trường cấp 3 của họ, xong rồi lên Harvard hay là lên Cambridge á, oh my god, cái kiểu là giống như là họ cảm thấy họ giống như là kiểu giống như một con cá lòng tông. Mấy người kia nó cực kỳ giỏi, nhiều khi thầy giảng bài mà không hiểu gì hết trơn, mà mặc dù những cái đứa này, những cái bạn này ở hồi cấp 3 là cực kỳ giỏi ở cái trường của mấy bạn đó. Ừ. Nên là ở đây cũng khó, mà như vậy thì kiểu ủa mà em nói em mất tự tin là cũng là một phần là như vậy nữa hả hay sao? Vâng, kiểu, năm nhất mới lên xong rồi, kiểu như là, tiếng Anh của mọi người nó rất là siêu, xong rồi mình nhiều lúc là cái kiến thức chuyên ngành của em thì khá là tốt, điểm cũng khá là tốt, nhưng mà nhiều lúc em bị đánh mất cái cơ hội tham gia vào một cái sự kiện nào đấy, hoặc là một cái gì đấy, bởi vì, kiểu, yêu cầu tiếng Anh nhưng mà, kiểu, em lại không tốt tiếng Anh bằng các bạn, cho nên em bị đánh mất những cái cơ hội như thế, xong rồi em rất là tiếc, rồi, kiểu, tự ti các thứ thời gian đầu. Ừ. Ủa nếu vậy là bây giờ em cải thiện lại rồi hả? Vâng, bởi vì bây giờ tiếng Anh của em phải nói là phải tốt hơn cái kỹ năng nghe với cả là nói nó đã, kiểu, tốt hơn rất là nhiều so với trước. Với cả là em sau khi, stress rất là nhiều ở trường thì em rút ra một chân lý đó chính là, em chỉ quan tâm đến những cái thứ mà em có thể kiểm soát được, còn những cái thứ mà ngoài tầm kiểm soát của em thì em sẽ mặc kệ, Đúng rồi, chính xác. kiểu vậy. Không, Kiểu như em học được cái đó cũng sớm á, em học được cái cách suy nghĩ gì cũng sớm á. Nhiều người học được cái đó cũng trễ lắm. Anh thì học cái đó hơi bị trễ đó. kiểu như, nhiều lúc, em cũng không biết tại sao có một số người lại lại đối xử với mình như thế, người ta rất là, kiểu, kiểu xấu tính, kiểu xấu tính, nhưng mà sau em nhận ra đấy là vấn đề của người ta chứ không phải là vấn đề của mình, cho nên là em sẽ chỉ tập trung vào, kiểu, kiểm soát những cái thứ. Thật ra nói thì cũng rất là dễ nhưng mà, kiểu, nhiều lúc cũng cũng không khó để cũng không dễ để thực hiện được. Kiểu, nhiều lúc mình vẫn hơi "Ủa?" Nhưng mà nhưng mà thôi thì cũng đành chấp nhận. Ừ. Anh cái podcast mà anh hay nghe là của Joe Rogan á. Joe Rogan có một câu rất là hay là những người nổi tiếng á là mày lên đây mày nói chuyện với tao, mày đừng có đọc comment. Tại vì những cái người mà thì giống như nãy anh nói á, một số người họ sinh ra là họ cư xử thực sự là theo bản năng luôn, giống như là nói hơi hơi quá là giống như là động vật luôn á, chứ không phải là có một cách mà suy nghĩ đàng hoàng rõ ràng như mình. Thì cái cách như vậy là kiểu là họ chỉ muốn mình
tốt hơn người khác, nhưng mà cái cách để mà mình cảm thấy tốt hơn người khác dễ nhất á là đi đè người ta xuống hoặc là nói xấu người khác. Thì cái cách đó là cách dễ nhất rồi. Nhưng mà thường thường á, con người như mình á, là vì lý do, cũng là vì một lý do bản năng, thì thường thường á, khi mà mình nghe thí dụ như 10 điều đi, mà mình nghe được khoảng 8 điều người ta khen mình, nhưng mà 2 điều còn lại người ta chê mình, thì do bản năng và cái cấu trúc mà cứ gọi là gì, subconscious, là cái em biết cái từ subconscious Em không? biết cái đấy. Thì thường Là, thường là cái subconscious nó take over cái conscious mind của mình, đó là nó chỉ có focus vô 2 cái điều mà negative thôi, họ ignore 8 cái điều positive. Thì đó. em có đọc cái này, em có đọc Ừ. qua cái này. Ừ. Thì cho nên là ignore comment đi, kiểu ví dụ như mình cảm thấy cái điều đó mà mình cảm thấy không tốt, mà mình có thể cải thiện được thì mình cải thiện. Còn những cái chuyện mà người ta nói mà nó không có, giống như thường thường khi mà trong cái performance review, hay là có một, thí dụ như quản lý kêu anh lên nói chuyện, mà kêu chỉ anh sai, hỏi lý do tại sao sai, anh sai chỗ nào. Cái này là anh nghe theo kiểu mà critical thinking luôn á. Khi mà nói anh sai là anh sai chỗ nào, cần anh cải thiện là cải thiện như thế nào, phải rõ ràng ra, chứ không có về nó kiểu không có nói chuyện mà kiểu mơ hồ với anh được. Tại vì khi mà anh làm á, là mấy cái chuyện này anh nó quá bình thường đối với anh rồi, nó xảy qua quá thường xuyên với anh rồi, cho nên anh document khi mà anh làm á, là anh document lại hết luôn những cái việc mà anh làm, sao. Khi mà người ta muốn so cái performance á, anh cũng chơi hơi hơi không phải mất dạy, hơi đẻo, là kiểu muốn so performance đó là anh kéo hết trong hệ thống ra tất cả các cái dự án mà những cái thằng kia nó set up, dự án của anh set up, rồi những cái dự án mà thằng kia nó làm sai, những cái dự án của anh làm sai, anh so ra cái phần trăm anh làm sai rất là ít. Nhưng mà anh chưa có làm, anh nói với quản lý của anh là nếu mày muốn tao lấy ra cho mày coi, nhưng mà hiện tại bây giờ tao chưa muốn, nhưng mà mày muốn á, tao làm á. Thì đó, thì vậy đại loại như vậy đó, kiểu nó phải rõ ràng, nhưng mà mình vẫn mở rộng ra để mình coi là những cái phần nào mình cần cải thiện, chứ không có kiểu mà mình arrogant, kiểu cái gì mình cũng biết hết được. Ừ. Trường hợp của em thì kiểu tức là có một người nào đấy sẽ kiểu ví dụ như là so sánh em với cả là một một ai đấy, mà người đấy kiểu sẽ tốt hơn em, xong rồi ờ, kiểu so sánh một cách hơi hơi tiêu cực, thì Ừ. những cái kiểu so sánh như thế thì em sẽ mặc kệ. Em Ừ. sẽ kiểu, ý là em hiểu là em đang ở cái vị trí khác với cả là cái Ừ. con đường khác, còn cái người được so sánh kia người ta cũng đang đi ở trên cái con đường riêng của họ, cho nên là kiểu kiểu so sánh như thế thì em thường sẽ mặc kệ. Còn nhưng mà nếu mà kiểu góp ý các thứ thì em có thể nhận thức được với cả là có thể kiểu kiểm soát được, thì Ừ. nói chung là em cũng sẽ cố, em cũng không gọi là bảo thủ hay là chỉ kiểu chỉ làm theo ý của mình. Ừ. Đúng rồi, nhưng mà để mà cái kinh nghiệm của anh thấy nha, để mà em nhận biết được cái người nào mà đưa ra cái góp ý mà nó chân thành, hoặc là những người nào đưa ra góp ý chỉ để đưa ra góp ý thôi, nó cũng khó lắm nha. Nó cũng khó lắm. um, Anyway, nhưng mà cái này anh vẫn vẫn học được cái này, thì anh nghe lại những người thành công thôi, là khi mà em thất bại á, mà em không, anh nghĩ là anh nói hơi sai, là khi mà em bị một người người ta từ chối mà em bỏ cuộc cái đó, có nghĩa là em đã thất bại rồi. Nó tùy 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 theo mục đích nha, tùy theo mục đích. Ví dụ như anh lấy một cái ví dụ là, ví dụ như Bill Burr đi, Bill Burr hoặc là
Dave Chappelle đi, khi mà những cái người này là những cái comedian, stand-up comedian, họ rất là nổi tiếng, nhưng mà khi mà người ta đi pitching cái dự án để quay phim cho những cái nhà làm phim á, nó nói là trời, nó cực kỳ gian khổ. Nó cực kỳ gian khổ, nếu như mà mày pitch lần đầu tiên mà người ta đã không đồng ý và mày cảm thấy nản rồi á, là coi như là mày xong rồi. Cái đại loại vậy đó. Mà anyway, chúc em ok thành công trên công việc thôi, mà anh không biết khi nào em gặp lại em nữa. Mà em còn có chủ đề nào em muốn hỏi anh nữa không, hay là em muốn nói chuyện về vấn đề gì thêm nữa không? Chắc là em hiện tại thì em không nghĩ ra cái gì ạ. Ok, còn không thì anh wrap up cái session ở đây, chứ không giờ hay mình ngồi ngồi nhìn qua nhìn lại cười nó cũng vậy à, nó không có productive. Vâng. Ok, ok, trước khi wrap up session thì thường thường anh vẫn hay hỏi câu hỏi này là trong cái cuộc nói chuyện nãy giờ có những cái vấn đề nào mà anh nói nhanh quá, hay là vấn đề nào mà em không hiểu mà em ngại em không hỏi không? Dạ không ạ, em hiểu hết ạ. Ok, vậy thôi, bye bye em. Vâng, em chào anh ạ. Ok, bye.